theo Tổ chức Y tế Thế giới thì glaucoma là một bệnh lý được cái mù lòa không thể hồi phục được, đứng hàng thứ hai trên thế giới. Glaucoma thì có từ chuyên môn. Ở miền Bắc thì hay gọi là thiên độc thống, còn ở trong miền Nam mình hay gọi là bệnh cườm nước. Vậy thì bệnh glaucoma là một bệnh lý của thần kinh thị giác, nó gây tổn thương thần kinh thị giác. Bệnh có những cái dấu hiệu triệu chứng rất là mờ nhạt, hầu như bệnh nhân ở giai đoạn sớm rất là khó phát hiện. Bệnh nhân tới khám thường là ở những giai đoạn từ trung bình đến nặng và đã có những tổn thương thần kinh thị giác rõ rệt, và những tổn thương đó không hồi phục được. Từ đó nó sẽ gây ra những cái tổn thương về giảm thị lực và giảm chất lượng sống của bệnh nhân, và đã không có thể hồi phục như trước nữa, thì gọi là kẻ đánh cắp thị lực thầm lặng.